Kính chào quý cô dì chú bác anh chị em và cùng các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thiếu Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta sẽ cắt mẫu đầm xòe A, cổ vuông, tay ráp lăng nhúng và xếp ly ngay ở điểm ngực ạ. Và để thực hiện mẫu đầm này, bạn cần chuẩn bị vải là gấp 2 lần chiều dài và cộng thêm dài tay, khổ vải từ 1m50 trở lên ạ. Mình luôn chọn công thức cắt dễ nhất và chia sẻ một cách tỉ mỉ để cho các bạn mới học may xem ai cũng có thể làm thành công một cách dễ dàng. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều thiếu sót. Rất mong cô dì chú bác anh chị em và cùng các bạn thông cảm và góp ý giúp, chân thành cảm ơn rất nhiều. Hôm nay Oanh thật sự rất vui được gặp lại tất cả quý cô dì chú bác anh chị em và cùng các bạn quay lại kênh YouTube của Thiếu Oanh. Thời gian qua Oanh vắng mặt ở trên kênh là bởi vì nhiều công việc ở gia đình cho nên Oanh còn giải quyết ạ. Hôm nay Oanh mới bắt đầu quay lại, rất mong mọi người thông cảm và vẫn yêu mến Oanh như trước đây ạ. Và hôm nay chúng ta sẽ cắt mẫu đầm như trên Thư yêu cầu. Giờ mời tất cả mọi người cùng làm với Oanh nha. Chúng ta cắt thân trước, vải gập đôi lại như thế này ạ. Ví dụ đây là sống vải đôi nha. Trên đầu vải bạn gạch một đường thẳng để lấy vuông góc. Tiếp đó chúng ta tính vào cổ cơ bản là 5.5 cm. Sau đó chúng ta tính rộng vai bằng 1/2 của vai, vai 36 là được 18 cm. Và tiếp đó chúng ta tính xiên vai là 4 cm. Nếu vai của bạn hơi ngang thì bạn tính bằng 1/10 của vai nha. Và sau đó chúng ta tính hạ nách bằng 1/4 của vòng ngực. 1/4 của vòng ngực 84 là được 21 cm. Bạn lưu ý bạn để đầu thước trên đường thẳng vuông góc này nha. Và tiếp đó chúng ta tính hạ đầu ngực là 25 cm. Và chúng ta tính hạ eo là 37 cm. Sau đó chúng ta tính dài đầm là 110 cm. Cộng 3 cm cho lai đầm là 113 cm. Đây là lai đầm. Đây là đường hạ eo. Đây là đường hạ đầu ngực. Đây là đường hạ nách. Và đây là đường xiên vai. Và tiếp đó chúng ta tính hạ điểm mông nở nhất. Bạn để thước từ trên eo bạn tính xuống. Nếu bạn có đo trong cơ thể bạn lấy số đo hạ đỉnh mông. Còn nếu bạn không đo hạ đỉnh mông khi lấy số đo thì bạn lấy bằng 1/2 của vai cộng thêm 2 cm. 1/2 của vai 36 là được 18 cm và cộng thêm 2 cm là chúng ta hạ điểm mông nở cho đầm này là 20 cm. Đây là điểm mông nở cho đầm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng ngực bằng 1/4 của vòng ngực cộng 2 cm cử động. Đây là cách tính cho vải không co giãn. Còn nếu vải của bạn có co giãn thì bạn tính bằng 1/4 của vòng ngực cộng 1.5 cm cử động. Hôm nay mẫu đầm này chúng ta tính trên vải không co giãn nha. 1/4 của vòng ngực 84 là được 21 cm và cộng thêm 2 cm cử động là chúng ta có rộng ngực 23 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng eo bằng 1/4 của vòng eo cộng 3 cm bên và 1 cm cử động. 1/4 của vòng eo 68 là được 17 cm và cộng thêm 4 cm là chúng ta có rộng eo 21 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng mông bằng 1/4 của vòng mông cộng 1 cm cử động. 1/4 của vòng mông 88 là được 22 cm và cộng thêm 1 cm cử động là chúng ta có rộng mông 23 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng thùng đầm, có nghĩa là rộng ở dưới phần lai. Và bạn cũng lưu ý khi bạn tính rộng thùng đầm là bạn tính để thước từ ở dưới phần lai lên khoảng từ 8 đến 10 cm. Bạn lấy ở điểm này là tính rộng thùng đầm. Bạn không được lấy ở dưới phần lai nhé. Và chúng ta tính rộng thùng đầm
bằng rộng mông cộng thêm 7 cm. Bởi vì thùng đầm này là hơi có độ xòe nhiều cho nên chúng ta cộng 7 cm. 23 cm của rộng mông cộng thêm 7 cm là chúng ta có 30 cm cho rộng thùng đầm này. Sau đó chúng ta vẽ sườn áo. Bạn lưu ý trên đầu sườn áo bạn vẽ thẳng xuống từ 1.5 cm cho đến 2 cm để không bị nhọn đầu sườn nha. Và tiếp đó bạn mới uốn cong sườn áo ạ. Và sau đó ngay điểm mông đến điểm xòe của thùng đầm ở đây. Sau đó bạn mới vẽ thẳng xuống đây. Và tiếp đó bạn sa vạt lai lên là 3.5 cm. Bạn lưu ý sa vạt lai lên đến 2/3 của lai nha. Và tiếp đó đây là đầu vai. Bạn giảm vào là 2 cm. Sau đó bạn để thước từ ngay điểm 2 cm này, bạn vẽ thẳng vuông góc xuống như thế này. Và tiếp đó từ điểm đường hạ nách lên đến điểm vai, bạn chia ra lấy 1/3 tính từ dưới lên nha. Và tiếp đó bạn vẽ vòng nách từ ngay đầu vai, bạn vẽ hơi cong nhẹ xuống ngay điểm 1/3. Sau đó bạn mới vẽ cong hốc nách Chúng ta có vòng nách tay cơ bản là như thế này. Mặc dù là tay ráp lăng nhưng mình muốn vẽ cơ bản trước, sau đó chúng ta sẽ vẽ tay ráp lăng sau nha. Bởi vì mình muốn chia sẻ với các bạn là công thức cắt dễ nhất để cho các bạn dễ nắm bắt hơn ạ. Và tiếp đó chúng ta vẽ pen. Vào pen là 9 cm. Hoặc là bạn tính theo công thức của vào pen là từ đầu sườn bạn tính vào là 4 cm. Sau đó thì từ điểm 4 cm đến điểm sống vải là bạn chia đôi ra để bạn lấy tính vào pen nha. Đó là công thức tính vào pen chuẩn nhất cho bạn ạ. Và sau đó thì bạn tính hạ đuôi pen cho đầm này là 15 cm. Bạn mở pen ra, mỗi bên là 1.5 cm. Theo thông số của chúng ta tính cộng pen nhé. Và mẫu áo này thì chúng ta có phần xếp ly ngay đỉnh ngực, cho nên chúng ta phải còn mở thêm một cái bên sườn. Nhưng mà bên sườn này thì chúng ta mở thẳng theo đường hạ đầu đỉnh ngực luôn nhé, để chúng ta còn mở độ rộng để xếp ly ạ. Đây là đường hạ đầu ngực, bạn vẽ thẳng ra đây. Sau đó thì bạn mở bên ngực, mỗi bên là 1 cm, có nghĩa là bên đầu đỉnh ngực này là chúng ta mở 2 cm. Chúng ta mở 2 cm cho đường bên ngực này. Và tiếp đó đây là từ đầu sườn, bạn vẽ thẳng xuống ngay điểm ở đoạn giữa nè, đường giữa nè. Và sau đó bạn mới vẽ cong nhẹ xuống đến điểm eo, có nghĩa là khi chúng ta chít bên ngực này lại để có độ rộng để khi chúng ta điều chỉnh lại không bị hụt nha. Và tiếp đó chúng ta tính vào cổ là bằng 1/5 của vòng cổ cộng 2 cm. 1/5 của vòng cổ 35 cm là được 7 cm. Và cộng thêm 2 cm là chúng ta tính vào cổ là 9 cm. Và tiếp đó chúng ta tính xuống cổ là bằng vào cổ cộng thêm 4 cm. Vào cổ là 9 cm, cộng thêm 4 cm là chúng ta xuống cổ là 13 cm. Bạn đo từ điểm đây 13 cm. Và bạn lấy vào bên trong này cũng là 13 cm. Bạn gạch thẳng như thế này. Và sau đó bạn để thước từ đầu thước ngay đỉnh đầu vai đến điểm vào cổ là 9 cm. Ở đây thì bạn chia đoạn này ra, lấy 1/2 ở điểm giữa là chúng ta khoảng rộng vai này là 9 cm, thì bây giờ chúng ta chia ở điểm giữa này là 4.5 cm. Và tiếp đó bạn để đầu thước vuông góc theo chiều vai như thế này, và ngay điểm mà chúng ta chia 4.5 ở điểm giữa vai như thế này để bạn lấy độ xiên của cổ nha. Đây ạ. Bạn gạch thẳng xuống như thế này để bạn có độ xiên của cổ ạ. Từ ngay điểm hạ cổ mình xuống độ tim thêm nữa là khoảng từ 3 đến 4 cm, phụ thuộc vào sở thích của các bạn muốn tim sâu hay cạn nữa nha. Mẫu cổ này là mình xuống tim là 4 cm ạ.
Từ ngay điểm vuông góc cổ này thì bạn vẽ tim xuống như thế này. Tiếp đó bây giờ chúng ta tính tay ráp lăng, thì bạn vẽ như thế này rất là đơn giản. Sau đó thì bạn mới để thước như thế này, có nghĩa là ngay của góc vuông tim cổ đến ngay chỗ điểm mà cong nhất của vòng nách tay, và bạn vẽ thẳng lên như thế này. Và sau đó bạn cắt bỏ đoạn này ra, thì bạn giữ khoảng này lại để chúng ta lấy điểm chuẩn cho tay nha. Có nghĩa là bây giờ chúng ta bỏ đường này, không tính nữa ạ. Chúng ta vừa vẽ xong thân trước, bây giờ chúng ta cắt ạ. Thân trước thì chúng ta cắt ra như thế này. Và bạn lưu ý bạn cắt giữ lại cái phần vai này. Khi để một đội nữa chúng ta cắt tay. Đây là quan trọng điểm mà chúng ta tính cho tay nhé. Đây ạ. Ngay điểm này là độ sâu của tay ạ. Và ngay điểm này là độ bấu vào cho tay với lại vai ạ. Bạn lưu ý giữ lại phần này nha. Giờ mời các bạn cùng mình tiếp tục cắt thân sau. Và khi cắt thân sau, bạn gập 2 mí vải lại như thế này nha. Là bởi vì chúng ta rẽ sống lưng sau để vào dây kéo ở phía sau ạ. Và tiếp đó, từ mí vải bạn gạch vào một đường thẳng là 1.5 cm. Và tiếp đó, bạn đặt thân trước lên thân sau như thế này. Có nghĩa là sống vải của thân trước trùng lên với đường 1.5 cm mà chúng ta mới vừa gạch như thế này nha, cho thật thẳng ạ. Và chúng ta sang dấu lại hạ nách, hạ eo, hạ mông và lai đầm. Và bạn lưu ý bây giờ chúng ta trừ phần bên này ra là 2 cm. Đây là điểm hạ nách đầu tiên của thân trước. Bạn lấy hạ thêm xuống là 1 cm để chúng ta trừ bên ra là 2 cm nhé. Phần lai thì bạn cũng lấy thêm lên là 1 cm. Có nghĩa là lên 1 cm xuống 1 cm này là chúng ta trừ phần bên này ra để khi chúng ta chích lại để cho nó đủ nha. Bạn lưu ý giúp mình ạ. Bây giờ chúng ta tính hạ nách là ở đường này. Và tiếp đó đây là điểm đầu cổ của thân trước. Bạn lấy lên là 3 cm để chúng ta lấy cho cổ thân sau nhé. Sau đó thì bạn gạch thẳng 3 cm này ra, vuông góc như thế này. Và tiếp đó bạn tính ngang cổ của thân trước là bao nhiêu. Sau đó bạn lấy ngang cổ của thân sau cộng thêm 0.5 cm. Và sau đó từ điểm trong ngang cổ nè thì bạn giảm xuống là 1 cm để chúng ta có độ cong nhẹ của vòng cổ thân sau nha. Và sau đó từ điểm sườn của thân trước bạn lấy vào là 4 cm. Đây ạ, bạn so thẳng lên 4 cm ở đây. Sau đó thì bạn mới để thước từ điểm 4 cm đến điểm rộng cổ như thế này. Thì bạn mới vẽ thẳng xuống như thế này. Thì điểm này là bạn vẽ cong lại của vòng nách sau. Và điểm thẳng này thì bạn vẽ hơi cong nhẹ lại một chút, khoảng 0.5 cm. Đây ạ. Chúng ta xong phần cổ của thân sau. Bạn từ điểm cổ này bạn lấy lên 3 cm hoặc là 4 cm. Nếu bạn muốn cổ thân sau hơi cao một chút thì bạn lấy lên 4 cm. Phụ thuộc vào sở thích của các bạn. Bạn muốn hạ cổ thân sau cao hay thấp thì sở thích của mình ạ. Và chúng ta gạch dấu lại của thân trước để chúng ta vẽ cho nhanh nè. Và bây giờ chúng ta lấy thân trước ra và tiếp tục vẽ thân sau nhé. Mình trừ bên xuống nè. Thì bây giờ từ điểm này là điểm mà 4 cm nè. Bạn thấy không ạ? Là điểm 4 cm này thì bây giờ bạn vẽ cong xuống dưới điểm này. Đây. Có nghĩa là mình vẽ như thế này để cho các bạn lưu ý trừ bên sườn của thân trước ạ. Đây là đường eo, đường mông nữa nhé. Đây là đường sống lưng, ngay điểm eo bạn giảm vào là 0.5 cm. Và từ trên đường cổ bạn vẽ hơi cong nhẹ xuống ngay điểm eo. Và từ ngay điểm eo thì bạn cũng vẽ hơi cong nhẹ xuống ngay điểm mông. Như thế này là chúng ta giảm phần eo lại một chút xíu để cho có sống lưng cho đẹp ạ.
Và đây là những dấu mà chúng ta mới vừa sang lại của thân trước. Thì thân sau điểm eo chúng ta đã giảm là 0,5 cm rồi. Thì bây giờ ngay điểm ngực, bây giờ chúng ta vẽ đường sườn giảm đều là 0,5 cm so với thân trước nha. Chúng ta có thùng đầm như thế này. Đây là phần lai trong của thân sau. Thì bây giờ bạn giảm lên là 1 cm. Tiếp đó chúng ta vẽ lai cho thân sau. Và đây là đường ngang ngực. Bạn lấy xuống là 2 cm để chúng ta lấy đầu bên cho thân sau. Và tiếp đó chúng ta tính bên cho thân sau. Bạn lưu ý khi chúng ta tính bên cho thân sau là chúng ta tính từ đường thẳng bên ngoài này nhé. Bởi vì chúng ta còn có đường bên thẳng ạ. Chúng ta tính bên thân sau bằng bên thân trước cộng 1 cm. Là chúng ta vào bên là 10 cm cho thân sau. Và sau đó bạn lấy đuôi bên cho đầm là 15 cm, từ 14 đến 15 cm là trung bình ạ. Bạn mở bên cho thân sau là 2,5 cm, chia đều cho hai bên. Chúng ta vừa vẽ xong thân sau, bây giờ chúng ta cắt nha. Thân đằng sau của chúng ta là như thế này. Chúng ta vừa xong thân sau và đây là thân trước. Bây giờ chúng ta cắt tay và tiếp tục chúng ta sẽ ra kiểu để nhún phần ngực nha. Giờ mời các bạn cùng mình tiếp tục cắt tay áo nha. Và chúng ta cắt tay áo, vải bạn gập đôi lại như thế này ạ. Đây là sống vải ạ. Trên đầu vải bạn gạch một đường thẳng vuông góc. Mình đưa phần này ra để cho các bạn lưu ý. Khi bạn tính dài tay là bạn phải tính cộng thêm độ từ đầu vai đến ngay điểm mà chúng ta vào cổ nè là bao nhiêu, đến điểm mà chúng ta chia ra lấy 1/2 điểm này, có nghĩa là độ bấu ở trên vai là 5 cm. Đây ạ. Độ rộng này là 5 cm nha, từ đầu vai nè. Bạn lưu ý bạn cộng thêm nha. Bạn cộng thêm đầu vai ạ. Và bây giờ chúng ta tính dài tay. Dài tay áo 22 cm và cộng thêm 5 cm của phần bấu ở trên vai này lại nữa là 27 cm. Bạn lưu ý nha, chứ không là nó sẽ bị hụt dài tay cho các bạn ạ. Khi bạn mặc vào là điểm này là điểm bấu ở trên vai ạ. 27 cm. Và sau đó từ sống vải bạn lấy vào là 5 cm để chúng ta có phần nhún nha. Bây giờ chúng ta tính rộng tay là tính từ đường này ạ. Đây là điểm mà chúng ta hạ cổ. Ngay điểm vai thì bạn đo điểm này xuống là bao nhiêu? Đây là 11 cm. Bạn lưu ý, bởi vì sao mà mình có nói với các bạn khi cắt thân áo trước thì bạn giữ lại phần này để chúng ta cắt tay cho chuẩn nha. Thì bạn mới đo ra đây là 11 cm. Và sau đó chúng ta tính rộng tay bằng hạ nách trong thân áo trừ lại 1 cm. Hạ nách trong thân áo là 21 cm thì bây giờ chúng ta trừ lại 1 cm là chúng ta có rộng tay là 20 cm. Đây là điểm mà rộng tay của chúng ta nè. Và tiếp đó bạn lấy thân sau. Bạn lưu ý là lấy thân sau nha, không lấy thân trước ạ. Bởi vì thân trước là lúc nào cũng ngắn hơn thân sau, cho nên chúng ta cần lấy thân sau để cho được chuẩn vòng nách ạ. Bạn lấy thân sau thì bạn để ngay cái đầu cổ là ngay điểm vào cổ, là khi chúng ta tính từ điểm vai xuống ngay điểm cổ này là bao nhiêu khoảng trống này thì chúng ta lấy dấu ở đây, thì sau đó bạn mới để ngay đầu cổ đến xoay chuyển đến ngay điểm rộng nách là bao nhiêu. Đây ạ. Bạn lấy dấu như vậy cho nó được đều nha. Sau đó bạn mới lấy dấu theo vòng nách của thân sau lên đây.
Và bạn vẽ vòng nách của thân sau. Và sau đó chúng ta tính cửa tay là bằng rộng tay trừ lại 1 cm là chúng ta tính là 19 cm. Bạn vẽ thẳng xuống như thế này. Có nghĩa là tay này có phần bo lai tay nữa nhưng chúng ta chưa trừ bo lai tay nhé. Sau đó thì bạn trừ lên bo lai tay khoảng 5 cm hoặc là bao nhiêu thì phụ thuộc vào sở thích của bạn ạ. Bo lai tay này là mình tính lên là 5 cm. Đây là phần bo lai tay của chúng ta ạ. Và tay của chúng ta thì tạm thời cắt như thế này. Và sau đó chúng ta sẽ điều chỉnh lại thân trước sau nha. Chúng ta vừa vẽ xong tay áo, bây giờ chúng ta cắt ạ. Đây là phần bo lai tay. Chúng ta cắt phần bo lai ra nha. Đó, các bạn đặt thân trước lên để chúng ta điều chỉnh lại cho vòng nách thân trước ạ. Nách thân trước. Ngay độ cong này hơi cong nhẹ lại một chút nha. Bạn lấy dấu độ ngang của thân trước như thế này. Đây là nách của thân trước và đây là nách của thân sau. Sau đó bạn để thước như thế này nè. Bạn vẽ thẳng. Và tiếp đó thì bạn vẽ cong. Vẽ cong như thế này. Tại sao mình nói với bạn là vẽ đường thẳng trước để lấy điểm chuẩn của đường cong? Là bởi vì khi bạn lấy điểm chuẩn của đường cong thân trước này, bạn lưu ý khi chúng ta vẽ cong là chúng ta vẽ cong của phần thân trước này. Đây là tim nè. Đây là tim giữa của tay nè. Là chúng ta vẽ đoạn cong của phần thân trước này thôi nha. Và phần thân sau này thì điểm này chúng ta vẽ thẳng lên ạ. Chúng ta vẽ cong so với đường thẳng của độ cong này là giảm xuống 1 cm ạ. Chúng ta giảm cho thân trước đây. Gạch dấu cho thân trước. Và vòng nách của thân trước đoạn này hơi cong một chút, cho nên bạn gọt hơi cong một chút nha. Và tay của chúng ta là như thế này. Khi bạn xếp ly thì bạn chia điểm tim này ra. Đây là điểm tim tay. Khi bạn xếp ly hoặc là bạn nhúng, một là đường phần trên này là bạn chừa đường may lên, sau đó bạn may thun, bạn bẻ lên là bạn may thun lại, có độ nhúng tự nhiên. Đó là hai cách. Hoặc là thêm một cách nữa là bạn xếp ly. Bạn xoay cái phần ly này, bạn chụm lại ở tim giữa. Đây, bạn cứ xếp mỗi bên một nấc là 1 cm thôi, đừng có nhiều. Một nấc là 1 cm. Rồi sau đó bạn cứ xếp thân trước thì ngã qua thân trước, thân sau thì ngã qua thân sau. Bạn cứ xếp phần ly của bạn lại cho đến khi bạn tính thân trước này 11 cm và thân sau thì mình trừ lên là 3 cm, có nghĩa là 11 trừ 3 là còn 8 cm. Cho nên là thân trước là 11 cm với là 8 cm nữa là chúng ta tổng cộng đường này là 19 cm. Đường này là 19 cm khi chúng ta may hoàn thành nha. Còn cửa tay, và đây là cửa tay thì các bạn nhúng. Và tiếp đó đây là bo tay. Thì bo tay này là 5 cm. Thì bạn cắt thành 10 cm và cộng thêm đường may mỗi bên 1 cm nữa là 12 cm. Bạn ủi gập đôi này lại. Khi ủi gập đôi này lại là bản này là 6 cm. Khi may vào 1 cm là còn 5 cm nhé. Cửa tay của bạn là 24 cm. Chia 2 là được 12 cm và cộng thêm 1 cm cử động là 13 cm. Bạn cộng thêm 2 cm cho đường may nữa là 15 cm cửa tay của bạn. Và đây là đường may. Sau đó khi bạn nhúng tay lại, mình ví dụ như thế này cho bạn thôi nha. Bạn lưu ý công thức của mình là chưa có đường may nha. Khi bạn cắt chừa đường may là bạn cộng 1.5 cm cho đường may. Ngay điểm này là 1.5 cm nè. Phần trên này là một là bạn may thun, hai nữa là bạn xếp ly.
Sau đó bạn cắt một cái miếng nẹp khoảng chừng 1.5 cm. Bạn may nẹp theo phần vai này. Đây là phụ thuộc vào sở thích của các bạn nha. Đây là mình chỉ cắt cơ bản chứ chưa có đường may. Bạn cộng thêm đường may là 1 cm cho đường may, 0.7 cm cho đường may và 1.5 cm cho đường may sườn. Phần dưới lai này là 1 cm cho đường may. Và đây cũng vậy. Đây là phần tay và thân áo. Đây là thân trước. Bạn cộng đường sườn là 1.5 cm cho đường may đường sườn. Và nách tay thì bạn cộng 0.7 cm cho đường nách tay. Và đây là sống. Còn đây cổ là bạn cộng 1 cm cho đường may là cổ. Và thân sau, ngay đường sống lưng sau thì bạn cộng 1.5 cm để chúng ta vào dây kéo nha. Đây đây là đường sống lưng sau. Và đây là đường sườn, bạn cũng cộng 1.5 cm cho đường may. Nách tay thì bạn cộng 0.7 cm cho đường may. Cổ thì bạn cộng 1 cm cho đường may. Giờ mời tất cả mọi người quay lại thân trước cùng với mình để chúng ta ra kiểu xếp ly phần ngực ạ. Và bây giờ chúng ta rã phần eo này ra. Chúng ta để phần dưới này qua một bên nha. Và đây là phần trên mà để chúng ta rã phần cúp ngực. Bây giờ bạn copy lại phần này để cho được gấp đôi giấy để chúng ta ra kiểu cho nó đẹp. Đây, bây giờ chúng ta chuẩn bị thêm một miếng giấy khác, gấp đôi lại như thế này nhé. Sau đó bạn đặt phần cúp của thân trước lên như thế này, ngay điểm sống giấy thẳng như thế này nha. Ở phần dưới này thì ngay điểm bên, bạn lấy thêm phần xuống ngay điểm bên là 0.5 cm để khi chúng ta chích bên lại là đường này nó không bị hụt nha. Ngay điểm bên không bị hụt ạ. Bạn lưu ý điểm này giúp mình ạ. Và sau đó trước khi bạn cắt, bạn đặt thêm một miếng giấy khác lên để làm phần lót trong. Và bây giờ chúng ta có hai phần cúp trên như thế này. Bạn xen dấu lại. Đây chúng ta có hai phần cúp trên. Như thế giữ lại một phần cúp để khi chúng ta làm lót bên trong. Bởi vì phần cúp thân trước là chúng ta có xếp ly, cho nên chúng ta phải còn may hai lớp để cho nó được giữ được phần ly cho nó đẹp nha. Cho nên bây giờ chúng ta giữ lại phần này là để khi bạn cắt trên keo là phần này là cúp lót ở trong ạ. Và bây giờ chúng ta rã phần này. Và đây là phần cúp chính của chúng ta. Đây là tim áo. Bạn gạch xuống một đường. Bạn muốn ly xếp đến đâu thì bạn gạch xuống đến đó nha. Màu áo này thì mình ly xếp xuống đến 7 cm. Ở đây tính từ đây xuống 7 cm ở đây. Và sau đó từ điểm 7 cm này bạn vẽ nối ra với lại cái điểm đầu ly, đầu bên này nha. Bên này cũng vậy. Và tiếp đó bây giờ chúng ta cắt lên như thế này. Bạn cắt giáp đến ngay đầu bên thôi nha. Và sau đó bây giờ chúng ta rã phần bên sườn ra, rã phần bên đứng ra. Khi bạn rã bạn giảm lại một chút nha. Bây giờ chúng ta khép lại phần bên sườn này. Và phần bên đứng chúng ta cũng vẫn sẽ khép lại. Đây Khi khép lại thì chúng ta có phần mở để đoạn này ra.
Khi chúng ta khép lại xong như thế này, chúng ta gập đôi lại và chúng ta điều chỉnh lại đường sườn. Bạn xếp 2 mí lại cho thật thẳng như thế này. Và sau đó bây giờ chúng ta chia ra là đoạn này là bạn xếp khoảng bao nhiêu ly. Đây là múi đầu tiên thì bạn rẽ theo đường này. Đầu tiên là bạn rẽ xuống đây. Và bắt đầu ly thứ hai thì bạn chia ra, đây là 7 xăng. Thì bạn chia ra 4 ly. Cho 4 ly thì mỗi ly là gần 2 xăng. Có nghĩa là chúng ta chia ra như thế này. Đó. Thì bây giờ bạn mới chia đều ra, bạn tải đều ra nhé. Bạn tải đều phần ly này ra. Đây, chúng ta tải ra như thế này, bạn thấy không ạ? Khi bạn cắt là bạn lưu ý bạn xếp cho 2 mí đều lại nha, chứ để nó lệch ạ. Khi bạn cắt là bạn giữ lại khoảng 2 ly ngay đầu như thế này. Và phần này thì bạn cắt thẳng xuống như đây. Khi chúng ta mở là mở ra như thế này ạ. Đây ạ. Khi chúng ta mở ly là như thế này. Bây giờ chúng ta đặt lên một miếng giấy khác nhé. Và đây mình mới vừa dán lại như thế này. Và bạn lưu ý khi bạn mở ly thì khoảng cách ly với nhau là 3 xăng nha, không mở quá nhiều ạ. Đây ạ. Khoảng cách với nhau là 3 xăng và điểm này lên với nhau là 6 xăng. Bạn mở điểm này lên với nhau là 6 xăng nha. Đây ạ. Bây giờ chúng ta gọt giấy dư xung quanh lại ạ. Sau đó bạn xếp ly lên hoặc là ly nằm xuống thì phụ thuộc vào sở thích của bạn nha. Có nghĩa là mí bên này và mí đầu bên này thì bạn chụm lại, sau đó bạn xếp lên như thế này cũng vẫn được, hoặc là bạn xếp xuống như thế này vẫn được nha, phụ thuộc vào sở thích của mình ạ. Đây ạ. Tiếp tục bây giờ chúng ta xếp phần này. Xếp lại như thế này ạ. Bây giờ chúng ta gọt. Đây là phần xếp ly của chúng ta. Và khi bạn gọt thì bạn chừa đường may này ra một chút. Và sau đó, đây à, khi chúng ta xếp ly xong chúng ta giãn ra là như thế này. Nhưng chỉ có phần này là mình chừa đường may ra để cho các bạn biết cái cách chừa đường may và xếp như thế nào nha. Có nghĩa là mình xếp lại, sau đó mình gọt theo cái đường này, theo cái đường của đây nè, mình chừa đường may ra là khoảng 0,5 cm. Đây, mình chừa thẳng ra. Thì khi giãn ra là bạn đặt trên vải. Khi bạn đặt trên vải thì bạn giãn ra như thế này và bạn cắt y như thế này luôn. Bạn cộng đường may ở dưới này là 1 cm, đường sườn là 1,5 cm, vòng nách là 0,7 cm và đây là cổ là 1 cm để khi chúng ta đẹp cổ lại nha. Có nghĩa là lộn phần cúp bên trong ạ. Đây là phần cúp bên trong. Thì khi bạn xếp lại xong, sau đó cổ là bạn lộn lại theo phần cúp bên trong ạ. Mẫu này bạn cũng có thể thay đổi phần trước này là nhún. Thay vì bạn nhún thì bạn xếp lại như thế này. Đây, bạn xếp lại như thế này. Bạn may một đường chỉ 0,5 cm đường may mà mình chừa ra nè. Đó, bạn may một đường chỉ ghép lại đường này. Sau đó bạn căng một cọng thun. Đây là cọng thun nhỏ nè. Sau đó thì bạn may một thun nhỏ. Bạn may kéo thẳng xuống dưới này. Đó, bạn canh một cọng thun nhỏ khoảng là
8 cm. Bạn vừa may, bạn vừa kéo thẳng xuống thì phần này có cái độ nhún tự nhiên. Bạn nhún có nghĩa là đây là một cái cách nhún. Còn cái cách xếp ly thì bây giờ chúng ta xếp ly nha. Đây, có nghĩa là chúng ta như thế này ạ. Và bạn thấy không, khi chúng ta may là có chỗ này là đường may nè, chúng ta chừa 0,5 cm cho đường may, sau đó bạn mới lật ngược lại như thế này và bạn may. Bạn lật ngược lại vào bên trong nè, bạn may đường chỉ là 0,5 cm. Khi bạn may xong thì bạn bẻ lại là như thế này à. Bạn có phần cúp xếp ly như thế này, và phần này là phần lót vào bên trong. Khi bạn chích bên lại và sau đó thì bạn đặt phần cổ này lên và bạn may phần cổ đến phần tim này, sau đó bạn lộn bật vào bên trong và sau đó thì bạn mới may tay vào. Khi bạn may ở đây là phần tay này là tay ráp lăng, bạn may tay vào thì có phần tay nhún là như thế này à. Và bạn lưu ý phần tay này thì khi bạn may miếng nẹp bạn nhún lại, hoặc bạn xếp ly sau đó bạn may nẹp lại, hoặc là bạn viền, hoặc là bạn may thun. Bạn may xong sau đó là bạn nhét vào bên trong của phần nẹp của cổ này nha, để bạn giấu được cái phần đường may của tay cho nó được đẹp ạ. Chỗ này là bạn may hơi kỹ năng một chút nha. Bạn nhún ở chính giữa nha, có nghĩa là bạn nhún khoảng 2/3 ở giữa của tay đây ạ. Có nghĩa là từ ở sườn tay bạn vào khoảng 5 cm, sau đó bạn nhún, bạn đừng nhún tràn ra ở ngoài cửa tay, ở ngoài sườn tay này là không có đẹp đâu nha. Bạn thông cảm trời đã tối rồi, ở bên mình trời nhanh tối quá. Đó, đây là chúng ta khi bạn may là ở phần trong này là có đường may, sau đó bạn may xong bạn ủi chỉ ra, sau đó bạn ép thêm một miếng keo. Mình mở điện lên để cho nó sáng, mình làm trời tối quá. Đó, có nghĩa là khi bạn may xong phần trong này là đường may trong nè, là bạn ép keo, bạn ủi chỉ ra, sau đó bạn ép thêm một miếng keo bên trong nữa, bởi vì bên trong này là có phần lót cho nên bạn đừng lo nha. Nó có phần lót là lót lại như thế này, ủi xong mà ép một miếng keo để giữ cho nó phần giữ chặt này lại. Miếng keo khoảng chừng 4 cm, mỗi bên là 2 cm để giữ được phần chặt của đường này lại, với lại ngay cái đường trong này lại là bởi vì mình đạp nhỏ ha, cho nên mình giữ lại để sau này nó không bị bung ra mà nó được nằm cái phần ly lại cho nó được đẹp nữa nha. Đây là phần ly của chúng ta mới vừa xếp xong. Và tiếp đó đây là phần thân trước mà chúng ta rã ra. Thì khi bạn cắt trên vải á, bạn lưu ý là bạn lên ngay điểm bên này, bạn mở lên điểm bên này khoảng 0,5 cm, sau đó bạn chiết đường bên lại, bạn chiết bên lại, rồi sau đó thì bạn may vào thân trước là như thế này, sau đó thì bạn may vào phần thân trước là như thế này. Đây là thân sau. Khi bạn vào dây kéo là bạn vào dây kéo từ ở trên xuống, bạn vào dây kéo khoảng 60 cm nhé, có nghĩa là qua khoảng eo từ 15 đến 16 cm ạ. Mình vừa hoàn thành xong mẫu đầm như trên, hy vọng các bạn yêu mến kênh của mình. Xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh, cũng đồng thời nhờ các bạn chia sẻ kênh giúp mình, chân thành cảm ơn rất nhiều. Chúc tất cả mọi người luôn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video mới ạ.